Giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang tận hiến với đời, tận tâm với quê hương. Nhắc đến ông là nhắc đến một trong những nhà khoa học và chuyên gia hàng đầu về lịch sử và một số chuyên ngành trong lĩnh vực văn hóa giáo dục. Thực tế hơn 40 năm công tác phục vụ cho sự nghiệp chung, nhất là trong sự nghiệp giáo dục đào tạo, đã khẳng định vai trò và năng lực của giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang cả trong đào tạo, trong nghiên cứu khoa học và hoạt động thực tiễn. Nguyên Phó Giám đốc Đại học Quốc gia Hà Nội, chuyên gia cao cấp, Chủ tịch Hội đồng Khoa học và Đào tạo Đại học Quốc gia Hà Nội, giáo sư Vũ Minh Giang đã có nhiều công trình nghiên cứu mang lại những giá trị thiết thực và căn bản, thể hiện rõ tư duy mạch lạc, khách quan, cẩn trọng và toàn diện của một nhà khoa học, một nhà giáo đầy trách nhiệm và tâm huyết. Giáo sư tiến sĩ khoa học Vũ Minh Giang có khá nhiều lĩnh vực nghiên cứu đạt tới độ chuyên sâu, trong đó khoa học lịch sử là lĩnh vực hoạt động chính của ông, vốn rất đa dạng và không kém phần phức tạp, nên người làm công tác nghiên cứu giảng dạy lịch sử rất cần đảm bảo tính logic của vấn đề, mối liên quan ngang dọc trước sau của thực tiễn. Vì vậy, ông đã dành tâm huyết và trí tuệ của mình để nghiên cứu không phải một mà là nhiều vấn đề khác nhau, mà theo ông vấn đề nào cũng cần thiết cả. Hiện nay, ông vinh dự được bổ nhiệm làm Chủ tịch Hội đồng Dòng họ Vũ Võ Việt Nam và Chủ tịch Hội đồng Hương Hải Phòng tại Hà Nội. Trên cương vị nào, ông cũng đã có rất nhiều đóng góp cho hội của mình. Ví dụ như trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Dòng họ Vũ Võ Việt Nam, ông đã tổ chức thành công các đại hội, các nhiệm kỳ và cũng có nhiều các nghiên cứu lịch sử liên quan đến cụ Vũ Hồn, là cụ Vũ Công Thần Tổ của dòng họ Vũ Võ. Trên cương vị Chủ tịch Hội đồng Hương Hải Phòng tại Hà Nội, ông cũng tham gia đóng góp, liên kết, liên hệ và là đầu mối để cho hội được phát triển, là đầu mối để cho các thành viên của hội và lãnh đạo của thành phố Hải Phòng được giao lưu, và các lãnh đạo thành phố Hải Phòng qua các thời kỳ cũng rất quan tâm.